Kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay tôi sẽ thông báo một tin rất là vui, và điều đó hoàn toàn đúng với câu hương người đức hạnh, ngược gió khắp tung bay. Thầy đi đâu cũng có quý nhân phù trợ. Thầy đi đâu thì năng lượng tích cực tốt đẹp sẽ tỏa ra đến đấy, và luôn gặp được những điều may mắn. Khi tôi đi tiền trạm ở bên Thái Lan á, thì cái việc mà họ cử cảnh sát đi theo á, thì cũng từng địa bàn, từng khu vực. Nhưng mà hôm nay tôi gặp được một cô là CEO của một tập đoàn, và cô có mối quan hệ rất là thân thiết với Hoàng gia Thái Lan. Và đích thân Hoàng gia đã cử 2 cảnh sát đi theo đoàn trong suốt hành trình trên đất Thái. Và điều này một lần nữa khẳng định là hương đức hạnh, ngược gió khắp tung bay. Cảm ơn quý vị và các bạn. Nước ngoài. Hôm nay tôi là người cựu chiến binh Việt Nam đã sống ở bên Lào, Thái Lan, muốn gửi thầy một kỷ vật để thầy mang sang nước ngoài, cũng là tấm lòng của người quân đội nhân dân. Tức là cái ảnh cựu chiến binh thầy đã là quân đội, cộng với lại lá cờ để mang theo để mà làm cái tinh thần động viên. Tôi mong là trong đoàn là anh Báu với anh Giáp là cũng giúp đỡ và giữ cái này để mang theo cho thầy. Và nếu có duyên một ngày nào đó mà anh Giáp với anh Báu cộng với thầy và đoàn quay về, thì chúng tôi là những người cựu chiến binh Việt Nam sẽ lại đón thầy từ những biên giới mà có thể nói là gần nhất mà chúng tôi có thể đi được. Không thầy cho cái điều này. Vâng. Anh mong thầy cài vào cái tấm ảnh. Cài sao? Cài đấy. Kỳ vật cho thầy. Thầy là bộ đội mà. Hôm nay ngày 22 tháng 12. Đây đúng ngày 22 tháng 12 thầy ạ. Ngày này là ngày của thầy. Ngày này là thầy được hưởng cái ngày này. Thế cho nên là anh em tôi đi là đồng đội cũng gửi gắm cái tinh thần rất là trân trọng. Dạ, xin phép với thầy. Đây, chào anh nha. Ổn. Thấy cái mình to đùng. Hỗ trợ thì ở đây có thêm bọc. Dạ. Với đây thầy giáo mà. Chân cung ngân. Cái sữa này không dùng được đâu. Bỏ cái sữa ra. Các thầy có đồ gì mà liên quan đến sữa là không ăn được anh ạ. Các thầy không dùng được. À sự. Năng nữa là trôi đầu xong trôi đầu. Cũng có. Vâng, xạ phụ. À cái giỏ, thế sao? Cảm ơn thầy. Chiếc giỏ thần thầy. Thì theo thầy thích thực tại thầy. Khất thực lại thầy là ấm no rồi. À dạ con xin. Dạ, đừng để nhờ luôn. Anh chị đừng đi quay cái lướt một lần. Dạ được. Tôi xin chào. Mô Phật, tôi chúc thầy đi thượng lộ bình an. Mô Phật. Út sao? Dạ.
Dạ xa thu xa. Trả thụ. Nước đại. Cái này có một xíu. Màu cờ. Tí xíu. Dạ được phát xa. Bình tĩnh. Dạ phải. Cứ phải từ từ. Ngồi gì Phật. A Di Đà Phật. Trả thụ. Đấy, mong muốn là đi vào những nhà người Lào để khất thực giao duyên, nhưng mà quý Phật tử ở Việt Nam rất là đông rồi, thì có tặng bố thí cúng dường cho các thầy rất là nhiều. Và có một cái đặc điểm là khi mà các thầy đã đầy đủ bình bát rồi là các thầy sẽ không chờ đợi và các thầy sẽ dùng bữa và thọ thực luôn các bạn nhé. Để anh em hiểu thêm. Dưa chắc ăn đến chiều. Đấy, anh em bọn mình sẽ dùng đồ các thầy bố thí cho. Các thầy sẽ đi vào trong kia để thọ thực các bạn nhé. Ok. Thì các bạn thấy cái chỗ mà nơi các thầy ăn thọ thực buổi sáng nhìn rất là lãng mạn đúng không? Bên ngoài có những cái đám cỏ ở đây rất là đẹp. Mày không tôn trọng thức ăn à? Buổi sáng mấy anh em là ăn cái miếng xôi cho nó nhanh gọn lẹ các bạn ạ. Đấy, mời tất cả các bạn ăn xôi, mình xôi lạc các bạn ạ. Đại ca Lam ăn uống xôi ngon không? Xôi này nói chung là rất là ngon vì tấm lòng. Tấm lòng của đồng bào, của bà con. Nói vậy thôi, với anh Lam anh chê xôi cứng các bạn. Mời tất cả các bạn cùng ăn sáng. Việt Nam tặng tất cả cho thầy thì sẽ tiến hành tiếp tục hành trình bộ hành. Phía ngoài là rất là nhiều người dân Phật tử đã quỳ đợi sẵn thầy để lên lễ. Ngày hôm nay và ngày mai đây sẽ là 2 ngày mà đi lạnh nhất trên hành trình mà từ cái hôm xuất phát tới giờ các bạn nhé. Thì các bạn thấy bây giờ là cũng gần 9 giờ rồi mà trời vẫn chưa có nắng mấy này. Ok, không biết là hôm nay các thầy sẽ ngủ ở đâu đây và sẽ trải qua cái cơn lạnh này, cơn lạnh này như thế nào đây. Anh cho em gửi bao tay tối cho mà thằng ngủ ấm. Chỗ này là cái trạm dừng chân ở bên Lào người ta đang xây dựng cũng khá là lớn ở đây. Cung đường buổi sáng của các thầy và anh em bọn mình đi rất là an yên. Hai bên là có những cái nhà dân người Lào, nhà sàn, nhà gỗ này đây. Thì ở đây người dân người ta thường trồng mùa này kiểu mùa lúa mì vậy các bạn. Đây các bạn thấy sắn này. Thì trên đường mình thấy rất là nhiều người ta chở sắn đi để có thể là thu hoạch ấy. Và hai bên là có cả cà phê nữa. Đây, cà phê góc bên trên này các bạn. Nhìn giống kiểu Gia Lai ấy nhỉ. Cỏ lau rất là đẹp, cao, thơ mộng. A Di Đà Phật.
Bên này thì mình thấy thời tiết cũng khá là giống vùng Tây Nguyên như là Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk vậy các bạn. Và các bạn đây, thấy cà phê chưa? Đó, ở đây người ta đang trồng cà phê. Đấy, cũng đến mùa thu hoạch cà phê rồi, cà phê chín rồi các bạn. Đấy, và nhà người dân thì nhà sống bằng cái nhà sàn rất là cao như này đây. Nhà bên phải nhà mới, nhà bên trái nhà cũ. Đấy, phơi cà phê này, thu hoạch cà phê. Cà phê năm nay cũng được mùa. Bà con trồng cà phê là cũng đắt bằng hơn gấp 3 lần những năm trước. Đấy. Nên là khi mà về đây cứ thấy nhà nào mà năm nay nhiều cà phê là nhà đấy cũng có tiền trang trải cuộc sống rồi. Nhà toàn nhà sàn hết các bạn ạ. Chỗ này là một cái xã khá là lớn, đi rất là nhiều đông dân cư ấy, nhưng mà nhà người ta cũng chỉ như vậy thôi. Đằng xa này thấy có một sư cô là thấy mặc áo cũng ra đảnh lễ thầy Minh Tuệ và các thầy này. Hai bên vẫn như hàng ngày là đi đến đâu mọi người biết thầy đi qua, kể cả người Việt hay người Lào đều ra đảnh lễ thầy. Chào chị. À, con chào sư. À dạ, con chào sư. Bên này là người Lào. Bay đi. Bay đi. mi chi hả? Mi chê. Mi chê bò bò. Không kêu mi chê. Nó tên làm tên nhắn là gì? Cái nào rồi? Có tiền. Hộp chết đơ. Hơn 9 giờ thì nắng bắt đầu lên các bạn ạ. Thì bây giờ là nắng rất là ấm. Tuy nắng thôi nhưng mà kiểu như là gió nó vẫn se lạnh ấy. Dạ được em. Các thầy dùng một lần trong ngày thôi. Em không có gì. Còn anh sao bưng được? Theo nó chạy trước. Đây là một cái xã rất là lớn, khá là lớn ở Lào, nhưng mà nhìn đây cũng chỉ này thôi. Đây là sang một tỉnh khác các bạn nhé. Hôm qua bây giờ tỉnh Champasak rồi. Hồi còn. Xã Hồi Còn, huyện Bạc Sòn, tỉnh Champasak. À, Bạc Sòn Champasak các bạn ạ. Hôm qua đi trên cái đỉnh đèo là qua tỉnh ấy. Ok, giờ tranh thủ mà để mọi người, anh Lam với cả anh Vô Xanh đi thì mình sẽ cho các bạn xem cái chợ ở bên gọi là cái chợ không chợ nho nhỏ ở bên Lào sẽ bán cái gì này. Bánh mì này các bạn. Bánh mì pate này, chà. À, có cả nước mía nguyên chất này các bạn, chắc đây là quán của người Việt. Bên này thì bán kiểu bánh rán này. Bánh rán này, bánh chuối này. Bay đi. Bánh rán rất là nhiều. Các bạn, bay đi. À, đây là thịt các bạn, nhưng mà thịt đây người ta làm đỏ đỏ này. Thịt gà này, cánh gà này, cá này. Và những cái phần ăn rau thì mọi người sẽ để vào túi sẵn, ai thích mua thì có thể là mua luôn theo từng phần. Xúc xích. Ở trên kia các Phật tử đi rất là đông. Cứ đi. Không biết sắp tới là đi những cái vùng như là Ấn Độ thì không phải theo đạo Phật như thế nào, nhưng mà hiện nay là chào anh. Cảm ơn anh, em dùng đủ rồi. Đợi em tí. Đợi em tí, em đi theo cái thầy cái. Không xa quá.
Nhưng mà sắp tới đi Lào, Thái, Myanmar thì là đều là đất nước đạo Phật đấy các bạn. Thì cái cảnh này thì sẽ gặp là rất là nhiều. Nhưng mà còn sang Ấn Độ, Nepal thì ở đấy thì người ta là theo đạo Hindu là tất cả, hầu như là đa số tất cả rồi. Không biết mình cũng đang đặt ra rất nhiều câu hỏi là sang bên đó thì sẽ như thế nào. Nhưng mà hiện nay mấy ảo là khẩu trai đó. Chị người Việt, cô người Việt à? Dạ. Ở đây mọi người vứt ra cái áo để cho các thầy đạp lên này, nhưng mà các thầy sẽ không làm như vậy các bạn nhé. Mấy ảo cộp trái đó. Đèn. Thêm một lần nữa nào. Xin chào, hôm qua lại gặp rồi, hôm nay lại gặp rồi. Hôm nay lại gặp nhau nữa rồi đấy chú Giáp ơi. Ok, bye bye chú Giáp đi. Bye bye chú Giáp đi. Chào con. Đây, chú quay lưu lại kỷ niệm là vài năm nữa là nhìn lại nhá. Dễ thương đấy. Thế là em bé gái hả cô? Bé gái. Dạ. Cà phê năm nay bên Lào bán được mua không anh? Năm nay chắc phải đắt gấp 3 lần năm ngoái đúng không anh? Không, bằng chưa từ định giá năm ngoái. Chưa tới, sau bên Việt Nam là phải tăng gấp 3 lần cơ mà. Đâu làm gì có. Có mà. Việt Nam hiện tại có 90.000. Giờ đây họ mua 101 rồi. 101. Ca này là Ca chuẩn 130 đây à? Thế nhưng mà mình phải lọc cái đen đi đúng không? Không, rửa thôi là sẽ tỷ lệ thôi. Sẽ thành nhân chứ. Vâng, nhìn hạt. Bóc cái vò ngoài rồi, con vò lụa. Hạt to đẹp ấy. Nhiều loại to lắm em. Cái này gọi là Arabica hay là Robust? Arabica. Arabica, vâng. Đây là Catimo. Vâng. Arabica này. Dạ. Nhìn này năm nay lại có tiền mua ô tô rồi. Có ý chủ hai con ô tô không? Đấy. Thế năm nay thêm con ô tô nữa. Năm nay 25 năm rồi mua bạn. Thế chú người Quảng Bình. Dạ. Thế chú trồng cà phê từ thời xưa đấy à? Không, chú mua rồi. Vâng. Mua đi bán lại thôi. Dạ. Thế cháu chào chú, cháu đi tiếp đây. Dạ. Quảng Bình cầu Đông Danh. Dạ. Anh đây cái giá chặt chụp anh tôi hình. Ok anh. Ở đây, nếu không đồng ý thì im lặng. Các thầy sẽ vào trong này nghỉ ở vườn cà phê các bạn này. Bye đi. Người Lào. Hoạt vào sau rồi. Đeo vô. Vâng, nghỉ trưa trong đây. Anh Ngân ơi, quay lại nghỉ trưa ở cà phê anh Ngân ơi. Nghỉ trưa ở chỗ cái cây xanh á, vườn cà phê á. Đi vào bóng râm là trưa là nó lạnh. Này đẹp vậy. Làm ơi. Anh Ngân ơi, quay lại đây anh Ngân ơi. Cái hôm chỗ này sẽ là cái chỗ nghỉ trưa của các thầy đây các bạn. Mát vâng. Quay lại cái cây xăng bên tay phải thì có bên trái có vườn cà phê. Bây giờ mình sẽ vào gọi là sao kê tài sản của thầy đi sang Ấn Độ xem là có những gì nha các bạn nhé. Mời tất cả các bạn. Hôm trước chưa. Con xin phép cho con xem trong cái hành trang của thầy đi sang Ấn Độ xem có những gì thầy nhá. Hôm trước là thầy trơn trí thôi. Hôm nay là thầy cái này hình như là của thầy Báo này. Thầy Báo. Cái này của anh Báo à? Cái này là cái gì đấy? Của anh rơi à? Cái lều chạy. Dây lều á. Dây lều. Vâng. Dây lều này không phải của thầy nhá. Cái
dây võng, cái dây võng. Thế còn cái này là cái gì đây thầy? Cái cây dù, cái cây dù để mình nối ra khi nào mình căng bạt mưa mình căng bạt mình nối lại. Để dây chắn. thun mình lấy khớp nối mình nối lại thế. Chống cao. Rồi. Chống cao bạt lên ở giữa. Vâng. Cái mình được cái cây cao. Chùm này lên là thầy? Vâng, chùm lên. Vâng. Đây thứ nhất là một cái chống cao này. Vâng. Cái thứ hai xem thầy có những gì này. Đây. Kim chỉ. Để làm. Kim chỉ, vâng. Kim chỉ này, dao cái cạo đầu của thầy này. Ủa cái ông ấy mất rồi. Rồi chỗ này là ông Kim mất rồi. Ông mất kim à? Rồi hả? Trên bát này. Đây ông này nữa. Kim. Thế này thôi thầy? Dạ. Lưỡi lam. Lưỡi lam 1 2 3 này, 4 5 6 7 8 9 lưỡi lam này. Đây nữa. Một dao cạo này, cái ống này là kim của thầy này. Vâng, kim với cái thẻ đổ ra. Rồi, 3 cái kim và thẻ nhớ này. Vâng. Thẻ nhớ này là trong này có thẻ nhớ là nói về cái gì hả thầy? Kinh sách trong ấy, Nikaya với A Hàm ấy. Kinh sách à? Dạ. Cho các bạn vào xem thẻ nhớ này, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, 6 này, 7 cái thẻ nhớ nhé các bạn nhé. Trong này là kinh sách về Phật Pháp. Rồi có cả cái này là thầy vừa khất thực xong đúng không? Vâng, cái này vừa họ mới cho. Vâng. Thế là hết rồi đúng không thầy? Vâng. Và một cái túi sách này của thầy nữa. Vâng. Thầy còn cái gì thầy sao kê hết đi. Quên còn điều quan trọng nữa. Một cái nồi cơm điện. Vâng, rồi cái này. Một y nữa dạ. Giấy này thì mới có hả? Mới có. Giấy này thì để lau thôi. Vâng. Đấy, tài sản của thầy chỉ như vậy thôi các bạn. Cái này là cái đèn pin. Đèn pin. Vừa là học quẹt vừa là học pin. Cái này là đèn thầy mang đi từ Việt Nam đấy hả? Lào. Vâng, để con rất lại. Lào mới cho. Quên cả một cái bạt nữa thầy nhỉ? Dạ, một cái bạt này nữa. Vâng. Để con cất đi. Còn cái bạt này mới này nữa là hình như thầy Minh tặng mới tặng. Vâng, bạt này sư phụ mới cho. Cái này mang từ Việt Nam. Để con cất đi. Để cho thầy giáp. Vâng. Chị em giáp nhiều khi không đúng đâu. Đúng rồi. Thôi, con cảm ơn thầy. Dạ. A Di Đà Phật. Đó, thầy đơn giản chỉ như vậy thôi các bạn. Bí xôi và đây em làm miếng xôi đậu này. Lâu mấy hôm mà không ăn xôi đậu thèm. Ok, mời tất cả các bạn cùng ăn trưa và mình sẽ nghỉ ngơi nha các bạn nhé. Để mai con sao kê tiếp. Bữa sau.
Guide to planting aquatic plants. Planting aquatic plants in an aquarium not only enhances its natural beauty, but also helps maintain a balanced ecosystem, providing an ideal environment for fish and other aquatic creatures. To successfully grow aquatic plants, hobbyists need to master basic steps, from selecting plants and preparing materials to planting and caring for them. 1. Choosing the right aquatic plants. First, select plants that match the size of the aquarium, lighting system, and desired design style. Foreground plants, low-growing plants like Japanese dwarf grass, dwarf hairgrass, or glossostigma are often used to create green carpets in the foreground. Midground plants, anubias, java ferns, or bucephalandra are ideal for the middle area of the tank, providing a smooth transition. Background plants, taller plants like rotala, hygrophila, or ludwigia help create depth and highlight the overall layout. 2. Preparing planting materials. Substrate. Choose a nutrient-rich substrate to provide adequate nutrients for plant growth. You can use commercial substrates or prepare a DIY mix. Rocks and driftwood. Use rocks and driftwood to create a layout and provide anchor points for certain plants like moss or ferns. Planting tools. Use aquascaping tweezers to plant the roots into the substrate without disturbing the tank.
tank environment. 3. Steps to plant aquatic plants. Step 1. Prepare the substrate. Spread the substrate evenly across the tank bottom, creating a slope from front to back to give the aquarium a sense of depth and space. Step 2. Create the layout. Arrange rocks, driftwood, and other decorations according to composition principles such as the golden ratio or triangular layout to achieve balance and harmony. Step 3. Plant the aquatic plants. Divide plants into small clumps for easier planting and faster growth. Use tweezers to place the roots into the substrate. For plants with long roots, bury the roots deeply to prevent them from floating. For rootless plants like moss, attach them to rocks or driftwood using aquarium-safe glue. 4. Post-planting care. Lighting. Provide adequate lighting suitable for the type of plants. Highlight plants like Monte Carlo require specialized LED lights, while easy plants like Anubias thrive under moderate light. CO2. Add CO2 to enhance photosynthesis, especially in tanks with many light-demanding plants. Nutrients. Use liquid fertilizers or root tabs to regularly supply nutrients for the plants. Pruning. Trim plants regularly to maintain their shape and size, preventing overgrowth that could block light.
Part 5. Monitoring and problem solving. Observe the plants regularly to detect issues like yellowing leaves, root rot, or slow growth. If algae or harmful moss appear, reduce lighting duration, clean the tank more frequently, and introduce algae-eating species like Siamese algae eaters or Amano shrimp. Conclusion. Planting aquatic plants is not just a hobby, but an art that requires patience and attention to detail. A lush green aquarium not only adds beauty, but also creates a relaxing space that connects you with nature. Start today to create your own stunning aquatic landscape.